In Vietnam, ở Việt Nam there's only one place chỉ có một nơi to get cold pressed seeds like this. có cái công nghệ chiết xuất lạnh từ hạt giống như thế này. Us. Rain. You know what I call that? Các bạn biết điều đó gọi là gì không ạ? Opportunity. Cơ hội. Okay? We have an opportunity. Chúng tôi cho bạn cơ hội. Okay? Because people know they need to get good nutrition. Các bạn biết rằng là tất cả chúng ta đều hiểu chúng ta cần phải cung cấp dinh dưỡng tốt, đúng không ạ? This is a product for everybody, children, Sản phẩm này là sản phẩm cho tất cả mọi người, từ đứa trẻ đến người lớn. This industry, the health industry, is one of the fastest growing trends Cái everywhere ngành in the công nghiệp world. sức khỏe này là một trong những ngành mà phát triển nhanh nhất hiện nay. And it's not a trend that's going to disappear. Đó không phải là một cái gì nó lên rồi nó biến mất. You know, the whole world's not going to wake up one day and say, I don't care how I look. I don't care how I feel. I don't care. I don't care how my kids feel. The world's not going to do that. Thế giới sẽ không thức dậy, tất cả mọi người đều nói là tôi chẳng quan tâm tôi trông như thế nào, tôi không quan tâm con cái tôi ra sao. Có bao giờ xảy ra điều đó không? So what we need to do is get in front of a trend. Cái điều mà chúng tôi đưa cho các bạn đó chính là cơ hội ngay đón đầu. How do you stand out in front of a trend? Nếu mà chúng ta có thể đứng ngoài cái ngành công nghiệp này, You do something that's never been done. chúng ta làm những cái mà trước đây chúng ta vẫn làm. You do something that other people aren't doing. Chúng ta làm giống như những điều mà trước đây người ta đã làm. And that's exactly what Reign's about. So I'm not going to talk too much about the product because, you know, Miss Susie talked a lot about it. Tôi không muốn nói quá nhiều về sản phẩm nữa bởi vì bà Susie đã chia sẻ điều này. But I want you to know that this product was developed by scientists Nhưng mà tôi muốn chia sẻ với các bạn rằng sản phẩm này at the University of Minnesota. được tạo ra từ các nghiên cứu. They were working with children that had cancer. Họ đã nghiên cứu với các trẻ em mà bị ung thư. And these kids were going through chemotherapy. Thì những đứa trẻ này đã đi điều trị. And after they got done with chemotherapy, they wanted to rebuild their immune systems. Đã điều trị bằng cái chemo with natural products. với các sản phẩm tự nhiên thì nó sẽ giúp hệ miễn dịch tăng trưởng. They've been studying seeds for 15 years. Họ đã nghiên cứu về cái hạt này 50 năm rồi. And they knew that seeds were the answer. Và họ biết rằng, họ hiểu rằng cái hạt chính là câu trả lời. But they didn't know which ones. Nhưng mà họ chưa biết rằng là cái nào. So they did clinical study. Và họ đã làm những nghiên cứu khác nữa. And they found that there were 3. Và họ tìm ra có 3 loại hạt. That were powerful, but together they did something special. 3 loại hạt này nó rất là mạnh mẽ, nhưng mà khi họ kết hợp lại, 3 sản phẩm này nó mạnh mẽ hơn nhiều. You want to guess what those 3 were? Black raspberry seed, black cumin seed. Các bạn có thể tìm thông tin về black raspberry seed, black cumin seed và cái hạt nho. Okay, but not only kids that have cancer need strong immune systems, right? Không phải là trẻ em có vấn đề mà chúng ta cũng có vấn đề nữa. Or that need essential fatty acids in the brain. Và đặc biệt chúng ta cần cái chất béo thiết yếu cho não chúng ta. They were just using the oils. Họ mới chỉ dùng cái chiết xuất của dầu duy nhất. We've done even further research and we found that there's power in the seed itself, the husk. Họ làm rất nhiều những cái nghiên cứu và họ thấy được rằng sức mạnh của cái dầu từ hạt này và nó tác dụng tuyệt vời như nào với sức khỏe chúng ta. You know, Susie already talked about all the studies that have been done. Và tất cả những cái chứng nhận này đã được làm và chứng minh. This is a product that changes people's lives. Đây là cái sản phẩm mà sẽ thay đổi cuộc sống của rất nhiều người. We're gonna come back in a couple weeks. Chúng tôi sẽ có thể quay lại sau một vài tuần. And I'm sure we're gonna have testimonials. Và tôi chắc chắn rằng các bạn sẽ thấy rất nhiều minh chứng. I'm sure. Tôi chắc chắn rằng rất nhiều người sử dụng và có minh It chứng. doesn't matter where I go. Tôi không quan trọng là đến nơi nào. It doesn't matter what country, culture, what area of the world. Tôi không nói là quốc gia nào rồi văn hóa nào. This product changes people's lives. Mà cái sản phẩm này với tất cả mọi người, tất cả các quốc gia. That's why I know we will do millions of dollars a month in sales in Vietnam. Đó là lý do tôi khẳng định rằng là doanh số ở Việt Nam sẽ hàng triệu đô. Because people need what we have. Bởi vì tôi biết rằng rất nhiều người cần những gì chúng ta có. It's going to change lives. Bởi vì có thể thay đổi cuộc sống. Okay, so, you know, I told you I went out and got partners.
Tôi đã nói với các bạn là tôi ra và tìm các đối tác. So I wanted to get the right people. Và tôi muốn rằng là tìm thấy những người đúng. You know, I know what it's like to be a distributor. Trước đây tôi giống như một nhà phân phối. I know how to build Tôi biết làm sao để xây dựng and teach and train. và đào tạo và huấn luyện. So this is a company that's focused on distributors and helping people see success. Đây là cái doanh nghiệp mà tập trung vào sự thành công của từng con người. Okay? But I don't know everything. Nhưng mà tôi không biết tất cả mọi thứ. I don't know IT. Tôi không biết về công nghệ thông tin. But Casey does. Nhưng mà Casey, He's another owner. ông là một chủ, He also owns a company called Orb6. Người chủ của công ty Opsix. Orb6 is a software company that is the back office software for over 45 network marketing companies. Opsix là một công ty về phần mềm quản lý về cái back office, quản lý cho 45 công ty network khác. So, if there's a problem, Nếu mà có vấn đề gì, and in IT there's always a problem, và với công nghệ thông tin thì luôn luôn có vấn đề, đúng không ạ? this is what I do. Đây là cái cách tôi làm. I get out of my desk, Tôi đứng dậy I go down the hall. và ra khỏi bàn đến cái chỗ. Casey, there's Hey a Casey, problem. có vấn đề này. He says, okay, I'll fix it. Casey nói rằng ok, tôi sẽ. Okay, all right, thanks. Và tôi quay về làm việc. That's a big deal. Đó là cái deal rất là tốt, đúng không ạ? That's a big deal. Đó là cái hợp đồng rất tốt, đúng không ạ? That we can control our own back office. Đó là những điều chúng ta có thể quản trị được. All right. We also control our manufacturing. Và công ty cũng control được cái vấn đề về sản xuất. We have That's a big deal. Cái đó là cái deal rất là lớn. We can control our manufacturing. Bởi vì có thể quản lý được We can control our quality. và quản lý được chất lượng nữa. Okay. So you don't want somebody else in control of your future. You want to be in control of your future. Các bạn không muốn người khác điều khiển cái tương lai của mình, mà chúng ta muốn tự điều khiển cái tương lai của mình, đúng không? We also have Jay Nolan, Công executive ty team. cũng có Jay Nolan là người chuyên về đào tạo và huấn luyện. Jay Nolan is one of the owners of Organo Gold. Jay Nolan từng là sáng lập viên của công ty Organo Gold. He's the gentleman who trained Holton Bugs. Ông là người mà huấn luyện cho toàn bộ công ty. And he's with us Bây giờ ông đã tham gia với Brain because of what we're going to do with seeds. bởi vì ông nhìn thấy cái tiềm năng về hạt. He has closed down 2 companies Ông ta đã phải đóng cửa 2 công ty because he grew too fast. bởi vì cái sự đào tạo của ông đấy làm cho hệ thống phát triển quá nhanh. He put in over 55,000 people in 2 months. Ông ta đạt được cái doanh số là 55,000. Yeah. Trong vòng có 2 tháng thôi, 55.000 người tham gia hệ thống. And the company couldn't keep up with it. Và công ty không thể là hỗ trợ được. Chạy theo kịp. We can keep up with it. Nhưng mà Ren có thể chạy được. And Jay is a part of the team. Jay là một trong những cái thành phần trong hệ thống. He'll be coming here to Vietnam Anh ta sẽ đến Việt Nam rất sớm. in the future with me. Trong khoảng tháng 3, tháng 5 tới. Daniel Scarpino. Daniel Scarpino. He's our VP of marketing. He's a genius. Ông ta He really rất là is. lớn, ông ta rất là tuyệt vời. He does all of our packaging and our websites and everything. Anh ta làm tất cả những cái vấn đề trên website và There's a retreat that's happening in New York City. ở New York City. A marketing retreat. Ông có một cái cuộc họp ở bên New York. Brain's not doing it, but there's a big global marketing retreat that's happening. Ông đã tham dự một cái cuộc hội nghị marketing rất lớn ở bên New York. Nike's invited. Nike, Uber. Nike, Uber. I mean, the top marketers of the world. Tất cả những cái thương hiệu lớn nhất trên thế giới. They've never invited a network marketing company ever. Họ chưa bao giờ mời một công ty network marketing. They invited Daniel. Nhưng mà họ đã mời Daniel. They look at our websites and what we're doing with our branding and our videos. Bởi vì họ nhìn vào website và video và tất cả những gì Daniel đã làm. Rain is the first company that's ever been invited to this summit. Rain là công ty duy nhất trong ngành network được mời đến cái hội nghị marketing toàn cầu đấy. It's because of Daniel. Bởi vì có Daniel. All right. We also have investors. Công ty cũng có những nhà đầu tư. We
We got Paul Hickey, he's an investment banker. Paul Hickey là nhà đầu tư về ngân hàng. We got David Dame, he's a fund manager. David Dame là những người mà đầu tư quỹ đầu tư. He manages about a $1 billion fund. Ông này quản lý những cái quỹ hàng tỷ đô. Hey, what do investment bankers do? Ông này ông làm gì ạ? Paul Hickey. Yeah. Investment bankers usually they find an opportunity and they find money and they put the two together. That's an investment Thường banker. những người banker này họ sẽ An investment banker usually finds an opportunity and finds money and puts the two together. Thông thường những người như Paul là những người mà tìm ra những cơ hội rất lớn và những người mà những công ty và họ đặt lại với nhau. They don't use their own money. Họ không có sử dụng sai đồng tiền. They use somebody else's money. Họ sử dụng tiền của người khác. But when both of these guys saw rain, khi hai người này nhìn thấy cơ hội rain, they said, "No, I'm using my money. họ sẽ nói rằng no. Tôi đầu tư tiền của tôi. This one's my investment." Cái này sẽ là cái đầu tư của bản thân tôi. So they put their own money in rain. Nếu mà họ đặt tiền vào rain không đúng, Because of what it's all about. họ sẽ không đặt sai cái tiền của họ. So we have the highest pharmaceutical grade manufacturing that there is in the United States. Cái nhà máy của Rain thì là một trong những nhà máy mà đạt tiêu chuẩn cao hàng đầu ở bên Mỹ. To ensure our quality. Và để đảm bảo được chất lượng của sản phẩm. Another thing that we have is we have a foundation that's called Seeds for Change. Cái điều khác mà Rain đang xây dựng và chúng tôi có đấy chính là foundation về từ thiện. And Vietnam is going to benefit from this as well. Và Việt Nam cũng được hưởng rất nhiều lợi thế từ cái quỹ đầu tư quỹ từ thiện. What we do is anytime somebody joins the business and joins us, cái điều mà chúng tôi làm là mỗi ai đó mua sản phẩm và tham gia công ty, we plant a tree. thì họ sẽ trồng một cái cây. So last year, năm ngoái, we planted over 40,000 trees. Công ty đã trồng hơn 40.000 cây. We had over 40,000 people join us. Bởi vì đã hơn 40.000 người tham gia năm ngoái. And after they've joined us, sau khi họ tham gia, every time somebody buys a box of rồi mỗi ai đó mua thêm sản phẩm, we take a quarter, thì họ sẽ có một cái lượng tiền cắt at Rain and we donate it to the foundation. 25 cent để cung cấp cho cái quỹ từ thiện này. So, what do we do with that money? Chúng ta làm gì với cái số tiền đấy ạ? We give it back to the country where the sale happened. Chúng tôi đã đưa lại cho cái cho cái quốc gia mà tạo ra doanh số. So we figure out how can we bless people's lives in Vietnam. Và cái quỹ đó nó sẽ giúp ích cho rất nhiều người ở Việt Nam. Do we feed children? Có thể là cho cung cấp thức ăn cho trẻ con. Do we build orphanages? Do we có thể build là houses? trẻ What mồ do we côi do? hoặc là xây nhà. See, we decide. Và cái việc đó là chúng ta quyết định. But we're going to benefit people here. Và điều quan trọng là nó sẽ giúp ích cho những người bản địa. So sometimes people ask me, what are you guys? What kind of company? Đôi khi có nhiều người hỏi tôi là bạn là ai vậy? Cái kiểu công ty của bạn là gì? Are you a nutrition company? Bạn là công ty dinh dưỡng? Are you a networking company? Có phải là công ty về network? What are you? Các bạn là ai? I tell people, tôi nói với họ, we're an impact for good company. Chúng tôi là công ty mà cung cấp những điều tốt. I want people to come in contact with Rain. Tôi muốn rằng những người mà đến làm hợp đồng với Rain